Chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về máy hàn Công KFU W8 HotJet nha các bạn nha. Rồi, bên trong thì chúng ta sẽ nhìn thấy máy Công có công suất là 700W, điện 220V, 50-60Hz nha các bạn nha. Đó, Công của Hàn Quốc, made in Korea. Rồi, chúng ta sẽ nhìn trên thân máy. Đó. Máy thì nó sẽ có những nút sau, nút điều chỉnh nhiệt độ các bạn nha. Đó. Các bạn nhiệt độ theo số mấy thì các bạn điều chỉnh về số đó thôi. Đây là công tắc on và off ha. Tiếp tục là cái màu xanh là socket các bạn ạ. Socket nha, Công. Rồi máy thì nó sẽ gồm một bộ súng thì bây giờ súng và dây nha các bạn nha. Thì bây giờ chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn ráp vào trong máy. Rồi socket thì các bạn chỉ cần gắn vào trong máy thôi.